một 집시 오고 있뇨 là không có 오고 있뇨 là trong đó nuôi trong có nhớ cần được quan trọng là 오고 있 Chào chiếu. dạ Chào chút xíu. dạ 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 Điện nó ra bán đồ ra. Cái gì? Bán miếng nhôm đó ra. cái đó một tấm á Nó đi bán lại. Nó ngoài đánh một tấm một cái